Hey nhô, xin chào các bạn. Chào mừng các bạn đang quay trở lại với chuyện nhật ký của Tom. Nhật ký hôm nay mình sẽ kể lại một buổi chiều đầy ý nghĩa với trải nghiệm lần đầu tiên làm gốm và đạp xe đến địa điểm check-in nổi tiếng, đó là homestay Lò Gạch Cũ. Chào mừng mọi người đang quay trở lại với hành trình khám phá vẻ đẹp phố cổ Hội An. Bây giờ là 1 giờ chiều. Sau khi ăn cơm trưa ở phố cổ xong thì tụi mình đạp xe từ đường Công Nữ Ngọc Hoa, rồi dọc theo bờ sông Hoài, men theo con sông để tìm đường đến thăm làng gốm Thanh Hà. Được biết, đây là ngôi làng nhỏ với nghề làm gốm được lưu truyền từ nhiều thế kỷ, hơn 500 năm tuổi. Sáng nay thì tụi mình đã đạp xe dạo quanh các con phố cổ với những hàng hiên cong cong rủ xuống những tàn hoa giấy và hoa sữa quân tử. Những mái nhà lợp ngói cổ kính nhìn rất bình dị. Mặc dù nắng rất gắt, chói chang và khá nóng, nhưng đổi lại, được đạp xe dạo qua những con đường, ngắm nhìn phố cổ Hội An cứ trải ra trước mắt, cảm giác nó rất tuyệt vời và những kỷ niệm đẹp mà mình tin là không chỉ riêng mình mà bất kỳ du khách nào đến với Hội An cũng sẽ nhớ mãi. Thời gian khám phá phố cổ cũng không có nhiều, nhất là làm sao để ghi lại hết những vẻ đẹp ở nơi này để giới thiệu đến mọi người, nên tụi mình không có nhiều thời gian để nghỉ ngơi. Vừa ăn trưa xong là lại tiếp tục hành trình khám phá cái đẹp. Mình thì thích những vẻ đẹp tìm thấy từ cuộc sống, từ văn hóa và lối sống sinh hoạt của những con người bản địa nơi mình đi qua. Hôm nay thì mình sẽ tập nói chuyện nhiều hơn với những người mình gặp trong chuyến tham quan của mình. Mình làm vlog một phần là để lưu lại những khoảnh khắc trong cuộc sống của mình đang trải qua, để ghi dấu những kỷ niệm của mình với những người mình yêu thương nhất. Nên nếu một ngày nào đó bạn xuất hiện trong vlog của Tom, nghĩa là bạn là người quan trọng nhất đối với mình rồi đó. Và một bí mật của riêng mình đó là mình làm vlog không phải để kiếm tiền hay để nổi tiếng như mấy vlogger khác, mà đơn giản là để mình mỗi ngày trở nên tự tin hơn với giọng nói của chính mình. Mỗi lần đăng một vlog mới là mình lại một lần do dự thiệt nhiều. Đôi lúc thấy bạn bè người thân đang xem vlog của mình có cảm giác khá là đỏ mặt luôn á. Không biết có ai có cảm giác mặc cảm giọng nói giống mình không? Nếu bạn đã trải qua rồi thì chắc sẽ hiểu cảm giác của mình lúc làm vlog. Mọi người có cách nào để vượt qua thì chia sẻ với mình nữa nha. Và đừng quên nhấn like cho vlog này, bởi vì để bạn xem được nó thì mình cũng phải cố gắng rất nhiều, phải vượt qua cả chính bản thân mình. Nói chuyện dông dài một hồi thì mình nhận ra một xưởng làm lồng đèn. Xưởng này nằm ngay trên con đường đi đến làng gốm luôn. Nãy mình đã đạp xe qua rồi, nhưng mình chạy vòng ngược lại. Mình rất thích tìm đến những nơi như thế này, bởi vì nơi đây là nơi sản xuất ra những chiếc lồng đèn mà chúng ta đã thấy trên phố cổ hồi tối hôm qua. Những người này chính là những con người lặng thầm sau những ánh đèn lung linh phố thị. Cứ thử tưởng tượng coi, Hội An vào đêm mà lại thiếu đi những chiếc đèn lồng lung linh rực rỡ thì sẽ mất đi vẻ đẹp lãng mạn nên thơ của phố cổ rồi. Khi mình đến thì thấy mấy cô chú đang làm công đoạn ráp khung tre và buộc chỉ để làm thành khung những chiếc đèn lồng. Đây là công việc không những cần đôi tay mạnh mẽ mà còn cần cả sự khéo léo và tỉ mỉ từ những người thợ thủ công. Một ngày thì mình làm được mấy cái như vậy hả? Tay chuyên nghiệp.
bao nhiêu kiểu lồng đèn hết chị? Kiểu này mười mấy kiểu. Mười mấy kiểu hả? À, là nhà mình là làm từ công đoạn đầu tiên luôn hả chị hả? Dạ. Đây có máy làm tre. Công đoạn đầu kia. Dạ. Mọi người nói chuyện rất là chân tình. Mình mong là cơ sở sẽ có nhiều đơn đặt hàng và có nhiều sản phẩm đẹp được mọi người ưa chuộng và ủng hộ. Ghé lại trò chuyện với mấy cô chú ở đây một lúc thì tụi mình tiếp tục hành trình. Lần đầu đi nên mình vẫn chưa hình dung được ngôi làng nó trông như thế nào nữa. Hey nhô, chào mừng mọi người đã quay trở lại với vlog chuyện nhật ký của Tom để khám phá vẻ đẹp phố cổ Hội An. Và chúng ta đang có mặt tại làng gốm Thanh Hà, một ngôi làng với truyền thống làm gốm hơn 500 năm. Trước mắt chúng ta là những sản phẩm gốm đủ loại, đủ hình dáng, màu sắc, kích thước luôn. Mình cũng nhiều lần đến những cửa hàng gốm sứ ở trong các thành phố, nhưng khi đến đây mình cảm giác như bị hút hồn vào những món đồ gốm này. Mình cảm nhận thấy được sự mộc mạc của nó, cảm nhận thấy được hơi ấm của đất sét, đâu đó còn có những dấu vân tay lấm láp bùn đất. Hồi nãy khi vào làng, mình cũng không biết là sẽ dừng lại ở đâu. Đạp xe len lỏi vào những con hẻm nhỏ bên cạnh những bờ tường gạch nung, rồi xuống tới bên một bờ sông nhỏ thì tụi mình dừng lại, thấy mấy cô chú đang nhào đất sét, rồi dừng xe đạp bên đường, đi bộ lên bậc thang ở lối cửa sau để vào đây. Dạo dạo một hồi và hỏi thăm thì cuối cùng mình cũng tìm được một người thầy để dạy cho mình tập làm đồ gốm. Cô tên là cô bé. Mình nói trước là mình rất dở, mình chưa bao giờ tập làm gốm nên cô nhớ kiên nhẫn dạy con nha. Làm một cái bình cao. Mình học làm thì bao lâu rồi mới làm được một cái? Cao lắm, nó khó vì cắt cái đường lông bỏ vào đây, bỏ một vòng vô trong làm để ra giữa Thấy được viên sỏi
Cô đúng là rất kiên nhẫn luôn á, để nắn cục đất sét thành hình mình muốn. Trước tiên, tay mình phải cảm nhận được bề mặt của đất, cảm nhận sự mỏng dày để điều chỉnh và đặt lên nó một lực cho phù hợp. Đối với mình, đây là công việc không dễ dàng chút nào. Cô bé phải sửa lại cho mình tới 3 lần thì cuối cùng mình mới làm được một chiếc bình cổ cao theo ý thích của mình. Cọc đất cho mình anh làm cái gì cho mình Nhưng mà nó khó phải có cảm giác, đúng không nhỉ? để hạt vào vào trộn nó thì thế nào dạng nhất còn cái vùng Mỹ em Mỹ Làm xong thì cô bé đem phơi ngoài nắng cho khô để mình sẽ mang về. Trong thời gian chờ khô thì mình đi dạo bộ quanh quanh xóm. Chắc mọi người cũng nghe được âm thanh quen thuộc của tiếng sáo tò he đất nung, một âm thanh không thể lẫn vào đâu được khi dạo chơi ở phố hội. Hôm nay mình sẽ xem cách mà người nghệ nhân làm ra những con tò he với đủ 12 con giáp. Khác với truyền thống làm tò he bằng bột màu của những nghệ nhân làm tò he ở miền Bắc, thì những con tò he ở đây được làm từ đất sét màu nâu nâu của phù sa lấy từ sông Thu Bồn. Bằng một kỹ thuật đục lỗ với những dụng cụ tự chế, người nghệ nhân đã thổi vào những con tò he những âm thanh mộc mạc chân quê. Sáng tạo ra cái sáo ở trong cái này nè là ai sáng tạo ra hả chú? Nguyễn Đính. Nguyễn Đính ạ. Nguyễn Đính là ai hả chú? Là cũng ở đây luôn. Giỏi ghê. Con thấy thổi dưới phố á, con nghĩ là có cái kèn ở trong á. Mà hồi nãy qua bên này con thấy nè. Đây là những thành phẩm trưng bày, rất nhiều mẫu mã thiết kế mang đậm nét thẩm mỹ và những văn hóa mang đậm nét truyền thống của Việt Nam. Hầu như mọi thứ xinh đẹp đều có thể được nặng lên bởi những bàn tay khéo léo của những nghệ nhân làm gốm. Quá mới làm một xíu mình ra cái hình này. Đẹp quá nè. Tất cả được tạo ra từ kinh nghiệm
truyền từ thế hệ trước cộng với sự sáng tạo và cập nhật xu hướng hiện đại đã làm cho nghề làm gốm sống lại và tồn tại trong thời đại kinh tế thị trường và công nghiệp hóa đầy cạnh tranh. Một ngày thì làm ra được bao nhiêu cái chậu này hả chị? Nhiều quá. 100 cái hay nhiều? Chị làm bao lâu rồi? 30 năm rồi. Là nhà chị ở đây luôn hả? Nhà chị ở đây luôn hả? 30 năm rồi, giỏi ghê. Con có gì có làm cái này không hay là con đi học? Nghe lời khác gọi cả cháu rồi không nghe theo biết năng hỏi hết rồi. À, Làm đời vậy là xong luôn rồi đó. Đấy, là đi học xong là đi làm thôi đúng không chị? Rồi cái đất sét này mình lấy ở đâu vậy? Mua. Nhưng mà có người họ đi mua lại rồi về bó cho mình chứ không có cái nghĩa cái chó À, đi đâu ngõ đặt chứ đâu. Ra mua tờ cả nhanh lắm rồi nè. dạ. Kia kìa. Chứ là bằng như đây đập. Là chuyển qua motor được mấy năm rồi chị? Hả? Chuyển qua làm cái này bao lâu năm rồi? Không, mua tờ như là mình để nè, mình đẹp hay mình thang thứ ba thôi, công đoạn thứ ba đó kìa. À, Đó, tháng là phải làm công đoạn thứ ba kìa. Tại công đoạn này là khó hay làm việc cái bao chạy có nhiều người làm được. à, Cái đó là cái kia. Chung là cũng xịn lắm cái đầu. dạ. Dạ. Đưa lần ra mà lo đó chắc không bao giờ lên cô được. Đi lại để giới thiệu mọi người nha. Cái này là nước mắt mà mình làm tụ ra một cái mão, Dạ. phần mão, Dạ. mão Samsung là mình chuyển qua là mình làm khuôn mão, Dạ. đó là cái món của nó. Là chú làm cái khuôn này cho cái phần ở dưới, rồi xong cái nón này là cái khuôn này. Dạ rồi. À, hay quá. Samsung là bắt đầu cái này mình đổ là bắt đầu mình đổ ra đèn, là bắt đầu là mình lấy dây xung mình quấn lại, quấn cái khăn này lại. Dạ. Thế là mình đổ đất vào, mình đây mình đất mà Đất nhào rồi á. đất mà đất lõm á, Dạ. mình đánh rồi mình làm cho nó đừng có một sủi gì. Dạ. Đó là mình đổ vào Samsung mình nó rút anh dài mỏng là mình nó rút lại rồi bắt đầu mình xóa cái đầu dưới đó. Dạ. Chứ mình bưng ra này, bưng ra bưng không nổi. Dạ. Bưng cái khu này bây giờ lấy xong bưng không nổi, mình xóa cái lỗ rồi. Dạ. Đó. Là bắt đầu đất nó cái tinh lại bắt đầu nó dính nó bóm vào trong này. Dạ. Nó tội là thành ổ mỏ này. Đó. Hay quá. Mấy cái này là chú tự sáng tạo ra luôn. À, là trước chú là có nhà mình là
Làm từ đời nào hả chú? Trước kia là làm cố của chú. Ông cố là bắt đầu làm Hồi nè. xưa làm ở đây chú sống ở đây đất này. Dạ. Sau thời gian chiến tranh là nó vẫn làm. Sau một thời gian đến Tết. Hồi xưa mình cạnh tranh với một phần một đồ đó. Dạ đúng rồi. Cái hàng này hồi xưa là ở đây là dùng những cái lu, cái bài, cái chảo rồi là dùng bằng đất ấy. Đây cũng rồi niêu rồi. Dạ. Sau là bắt đầu là cái phần nhôm phần đồ là bắt đầu mình cạnh tranh nữa. Dạ. Bây giờ là bắt đầu quay trở lại rồi đó chú. Cái mặt hàng này là mình con tí cho những khách sạn, những cái resort. Dạ đúng rồi, resort này. Đèn tường á chú, đèn hàng rào. Mấy cái nhưng mà khách sạn Dạ bờ rào có đó. cái trụ vuông đó này. Dạ. Rồi đặt lên đó. Xong rồi sớm sớm sau cái dây Dạ. có cái màu. Cái phù điêu Tên dạ, tên đẹp ghê á. tên từng bốn luôn nè. Dạ. Đây tên là Là mình cũng làm luôn á chú hả? Chà giỏi quá. Dạ. Dạ. Đồ đá thì nhìn nó không có tinh xảo, nó không có mộc chú. Dạ. Đẹp quá. Vậy mất bao lâu là chú mới xong cái đơn hàng kiểu như vậy hả chú? Là mẫu xong cái cả nhà mình tập trung làm thôi. Đây là đoàn mua chè đậu đỏ với bánh bột lọc để ủng hộ cô bán chè trong xóm nè. Em một chè rồi đi. Quay ra Cho con đầu nhiều quá nhỉ? Cho con đầu thôi. Dạ. thiệt cho mẹ thử. Dạ. Cho con 2 ly chè nha dì. Nó bây giờ nếu bên để chập dẫn về kia á. Không để đó còn bao nhiêu nữa biết rồi. Dạ. Cảm ơn. Mình cảm nhận được những sự mộc mạc, chân thành từ trong lối sống cũng như trong cách cư xử, trong từng lời nói và những câu chuyện mà người dân ở đây kể. Dạ. Vui nhạc nữa. Trời cũng đã xế chiều, mình phải tạm biệt mọi người để tiếp tục hành trình đến địa điểm tiếp theo. Cô bé đem 2 chiếc bình tụi mình vừa làm nung lên bếp ga cho mau khô. Khi về,
mình còn được tặng 2 món quà lưu niệm của làng gốm để đem về nữa chứ. Còn đây là đoạn tụi mình đạp xe lên cầu bắc qua con sông Thu Bồn để đến với lò gạch cũ. Quãng đường đi khá xa, tính vừa đi vừa về chắc cũng khoảng 20 cây số. Có đoạn mình đi qua những cây cầu bắc ngang qua sông. Mình ấn tượng nhất là lúc đi qua cây cầu Sát Ẩm Kim. Mình vẫn nhớ cái cảm giác lúc đạp xe lên cầu. Nó vừa dài, vừa cao, vừa hẹp, vừa chông chênh nguy hiểm. Cái cảm giác thật mệt, mỏi chân và khủng hoảng tinh thần lắm luôn. Đạp xe dưới nắng chiều hoàng hôn về miền thôn quê với hai bên là những cánh đồng lúa. Mùa này lúa đã gặt xong nên người ta làm đất để chuẩn bị cấy vụ tiếp theo. Nếu mà hai bên đường cánh đồng lúa xanh ngát hay đang lên đồng thì tụi mình sẽ được ngắm trọn khung cảnh cánh đồng quê trải dài một màu xanh đến tận chân trời, chắc sẽ đẹp lắm. Đoạn này là mình rẽ vào con đường nhỏ để vào lò gạch cũ. Ở đây mình có thể thấy được cái lò gạch nằm trống trơ ở giữa đồng. Trong khung cảnh này mình có thể thấy nó là một đốm màu xanh, có nghĩa là nó còn khá xa nên tụi mình tiếp tục đạp xe. Cuối cùng thì cũng tới nơi. Thật ra đây chẳng có gì đặc biệt để khoe với mọi người cả, nhưng bù lại được thỏa mắt ngắm nhìn khung cảnh buổi chiều nơi đây, lòng mình có cảm giác bình yên thực sự. Ánh nắng vàng như mật ong trải trên những cánh đồng lúa mới gặt còn chân rạ, và nghe mùi bùn, mùi cỏ, mùi khói đốt đồng xa xa. Chỉ đủ chút thời gian để chụp vài ba tấm hình check-in với lò gạch cũ, rồi tụi mình phải đạp xe ra về để kịp vào phố cổ ban đêm và kể cho mọi người nghe những câu chuyện trải nghiệm của chính mình. Cảm ơn bạn đã chọn xem video này và đã cùng mình trong suốt hành trình ngày hôm nay. Mong là bạn cũng thích vlog kỳ này. Nhớ nhấn nút đăng ký phía dưới video để tiếp tục đồng hành cùng mình trong những chặng hành trình tiếp theo khám phá vẻ đẹp Hội An nhé. Xin chào và hẹn gặp lại. Bye bye.